Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 116, sau khi đi tới lao tù nơi Gia Gia mình bị giam giữ, Thạch Hạo và Đả Thần Thạch đã liền làm loạn ở nơi này. Nương theo đó, rất nhiều thiên thần đã thoát ra khỏi lao tù. Bởi vậy, ở bên ngoài một cuộc chiến đã liền nổ ra, bầu trời theo đó cũng phát sinh biến hóa. Lúc này, mây mù đang phủ kín khắp trời, những tia điện đang không ngừng đánh xuống làm nơi đây rung động kịch liệt. Còn ở bên trong, tên quản ngục rất nhanh đã phát hiện ra Thạch Hạo làm chuyện này, bởi vậy rất nhanh hắn ta đã liền phóng về phía Thạch Hạo. Sau một hồi võ mồm, rốt cuộc hai người cũng động thủ. Thế nhưng tên kia quá yếu ớt, chỉ sau vài đòn Thạch Hạo đã liền khiến hắn ta ngã gục. Thế nhưng anh ấy cũng không làm gì tên kia. Sau đó Thạch Hạo chỉ hỏi hắn về Gia Gia của mình là Thạch Trung Kiên mà thôi. Bởi vậy tên kia cũng phải nói ra toàn bộ sự thật. Theo lời hắn ta, năm đó sau khi Thạch Trung Kiên dẫn theo một thị nữ là Aman đi lên thượng giới, ông có mang theo một viên thần đan. Bởi vậy, tin tức đó rất nhanh đã bị phát hiện. Chính vì thế, Thạch Trung Kiên vì muốn giữ lại thần đan nên đã cho thị nữ Aman kia uống nó. Và để lấy lại viên thần đan, một cuộc chiến giữa hắn ta và Thạch Trung Kiên đã liền diễn ra. Tới cuối cùng, Thạch Trung Kiên thất bại và bị bắt lại. Sau đó, ông liền bị dẫn tới một lao tù đặc biệt, còn thị nữ Aman, nàng cũng bị giam giữ ở tại Bất Lão Sơn để họ nghiên cứu thần đan. Nghe xong chuyện này, Thạch Hạo vô cùng tức giận, bàn tay khẽ động, rất nhanh anh ấy đã liền tiễn tên cai ngục của Bất Lão Sơn kia về với cát bụi. Thế nhưng bầu trời tại Bất Lão Sơn lúc này lại tiếp tục nổi lên sóng gió, nhưng theo đó những tia điện lại tiếp tục đánh xuống mạnh hơn. Dường như những thiên thần ở bên ngoài kia đang gây nên sóng gió lớn ở tại nơi này, còn Thạch Hạo anh ấy cứ thế bước tiếp. Chính vì thế đã có rất nhiều người của Bất Lão Sơn lao tới ngăn cản Thạch Hạo, thế nhưng đáng tiếc Thạch Hạo đã cho bọn họ tan thành mây khói. Cứ thế, Thạch Hạo một mình mạnh mẽ tiến vào sâu bên trong và đi lên một tòa cổ điện tọa lạc ở trên đỉnh núi. Sau đó gọi Đả Thần Thạch ra ngoài, anh ấy cũng liền hỏi cục đá kia một vài việc và rất nhanh cục đá kia cũng nói cho Thạch Hạo biết một vài thông tin quan trọng. Nghe xong, Thạch Hạo vô cùng kinh ngạc. Tuy nhiên, mục tiêu đang ở trước mắt, bởi vậy anh ấy cứ thế bước tiếp và tiến về phía trước. Nương theo đó, một tòa di tích khổng lồ rất nhanh đã xuất hiện trong tầm mắt của Thạch Hạo. Bởi vậy, anh ấy cũng nhanh chóng bước tới. Và rất nhanh, chỉ trong thời gian ngắn, Thạch Hạo đã đi tới trước một tấm bia đá bên trong tòa di tích cổ ở tại nơi này. Tương truyền, đây chính là bia đá do Ma Tôn lập ra ở vô tận 5 tháng trước kia, có thể kiểm nghiệm sức chiến đấu, thiên phú, tiềm năng của một người. Tất nhiên, người mà có thể lưu lại dấu ấn hào quang ở nơi đó sẽ chấn động tứ phương ngay lập tức. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng không ngại ngần thử sức. Nương theo đó, toàn thân Thạch Hạo cũng liền phát sáng. Ở xung quanh, những tia điện kèm theo khí thế khủng bố cũng liền bạo phát. Cuối cùng, khi ngưng tụ sức mạnh vào trong bục quyền, Thạch Hạo cũng liền đánh thẳng vào tấm bia đá kia, khiến một trận rung động cũng liền diễn ra. Sau đó, cổ trụ kia phát sáng, một luồng ánh sáng vàng chói mắt rực rỡ tỏa ra hào quang, liền phóng thẳng lên trời cao. Cuối cùng, khi ánh sáng biến mất, những dòng chữ khắc tên Hoang Thiên cũng liền xuất hiện ở trên đầu bảng của tấm bia này. Nhất thời, cảnh tượng này khiến toàn bộ nơi đây đều chấn động, cái tên Hoang đã làm thượng giới khắp nơi ồn ào bàn tán. Bởi vậy rất nhanh, Bất Lão Tiên Tôn cùng với Tần Hạo đã liền đi tới tấm bia đá cổ kia và xem ai là người vừa làm ra chuyện này. Thế nhưng họ cũng chỉ nhìn thấy một chữ Hoang mà thôi. Thấy vậy, Tần Hạo liền thể hiện quyết tâm, hắn ta quyết sẽ mạnh lên đánh bại người này. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, hai người cũng liền rời đi. Còn Thạch Hạo sau khi đi đến một nơi hoang vắng, anh ấy vẫn tiếp tục tu luyện. Nhưng theo đó, bảo thuật Toa Nghê cũng liền hiện ra, Toa Nghê phân giải hóa thành tia chớp chói mắt, lượn lờ bên người của Thạch Hạo. Và rốt cuộc, anh ấy cũng thành công đột phá ràng buộc của bảo thuật Toa Nghê, bước ra một bước mà vô số cường giả khát vọng. Thế nhưng ở phía xa, một cặp mắt mang theo sát ý vẫn cứ nhìn chằm chằm vào Thạch Hạo, khiến anh ấy có chút khó hiểu. Càng lúc, Thạch Hạo cảm thấy đảo ác ma lại tràn ngập sự thần bí, không hiểu vì sao cặp mắt đó lại luôn hướng vào mình. Đến đây thì hết tập 117 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.